OS là thực phẩm bổ sung trong dòng sản phẩm chuyên sâu, và nó củng cố chức năng xương và cơ. Les os sont continuellement soumis à un processus de renouvellement. Xương của chúng ta liên tục trải qua quá trình đổi mới. Notre capital osseux s'adapte en remplaçant l'ancien tissu par un nouveau. Và tình trạng xương của chúng ta thì thường xuyên được thích nghi và với các căng thẳng sinh học của sự tồn tại của chúng ta. Ce processus confère à l'os d'incroyables propriétés d'auto-guérison. Và bằng cách này thì thay thế mô cũ bằng mô mới, và quá trình này mang lại cho xương các đặc tính phục hồi tuyệt vời. Mais dans certains cas, ce processus naturel d'auto-réparation est insuffisant. Tuy nhiên, trong một số trường hợp cố định thì quá trình tự sửa chữa tự nhiên này đã không đủ hoặc là chậm. Un apport en vitamines et minéraux peut alors s'avérer nécessaire. Và do đó cơ thể chúng ta cần sự trợ giúp, và việc bổ sung vitamin và khoáng chất có thể giúp ích. Alors, OS a deux fonctions principales. OS có hai chức năng chính. Il joue un rôle clé pour les os. Điều quan trọng nhất và đầu tiên là nó đóng góp một vai trò quan trọng đối với xương. OS permet de maintenir et renforcer la composition minérale. OS duy trì thành phần khoáng chất của xương. Et OS contribue également à la fonction musculaire et favorise le métabolisme des protéines. Và OS cũng cung cấp phần bình thường hóa chức năng của cơ bắp và thúc đẩy chuyển hóa protein. Alors, à qui est destiné le produit OS? Và bây giờ chúng ta xem là mục tiêu và những sản phẩm này là sẽ giúp cho những thành phần đối tượng nào. Donc, la première cible, ce sont les enfants, pour leur croissance et leur développement. Dĩ nhiên là sản phẩm này rất bổ ích cho trẻ em để giúp sự tăng trưởng trong thời kỳ tăng trưởng. Lorsqu'on est jeune, le renouvellement de l'os se fait plus rapidement que sa décomposition. Khi chúng ta còn trẻ, khi đó thì xương mới được tạo ra nhanh hơn xương cũ mà đã bị phá hủy. La masse osseuse maximale est atteinte vers l'âge de 20 ans, puis se stabilise avant de décliner naturellement. Khối lượng xương được đạt đỉnh sau khi chúng ta đạt 20 tuổi, và trong một thời gian nào đấy nó sẽ duy trì, và sau đó bắt đầu suy giảm. Des os solides et sains formés dès la phase de croissance garantissent une base solide. Vì thế khi mà chúng ta có bộ xương chắc và tốt thì nó sẽ là một nền tảng cho cuộc sống lành mạnh của chúng ta, cuộc sống tốt và khỏe mạnh. Il est donc important de consommer suffisamment de calcium, de vitamine D et de vitamine K. Vì thế rất quan trọng là trẻ con của chúng ta được cung cấp đầy đủ chất canxi này, vitamin D và vitamin K. La seconde cible, ce sont les femmes et les hommes de plus de 60 ans. Và thành phần thứ hai cũng rất quan trọng là những phụ nữ và nam giới hơn 60 tuổi, từ 60 tuổi trở lên. Le risque de chute lié à une instabilité posturale et à des faiblesses musculaires est important. Độ tuổi đó thì có nguy cơ cao bị ngã do mất ổn định tư thế và yếu cơ. Les chutes sont un facteur de risque de fracture osseuse. Và tất nhiên nguy cơ ngã thì là một yếu tố nguy cơ làm cho gãy xương. La perte naturelle de la densité minérale osseuse augmente le risque de fragilité, pouvant entraîner des fractures. Và mất mật độ xương tự nhiên và tuổi tác theo thời gian thì làm tăng nguy cơ xương bị mỏng và có thể dẫn đến gãy xương tự nhiên. Dans les années post-ménopausées, même les femmes en bonne santé courent un risque de fracture accru par rapport aux hommes. Và phụ nữ trong thời kỳ mãn kinh thì có nguy cơ ngã và nguy cơ ngã cao hơn là đối với nam giới. Alors,
Concernant la composition de OS, il contient 3 ingrédients majeurs. Bây giờ chúng ta sẽ hãy nói về thành phần của sản phẩm OS. Ces 3 ingrédients majeurs sont bien évidemment le calcium, la vitamine K2 et la vitamine D. 3 thành phần chính tất nhiên là là canxi, vitamin D và vitamin K. À cela s'ajoutent d'autres ingrédients complémentaires. Và bổ sung vào 3 thành phần chính là những chất bổ ích khác. La silice, le zinc, la vitamine B6, B9 et B12. Chất silica, kẽm, vitamin B6, vitamin B9 và vitamin B12. Voyons maintenant les améliorations que nous avons apportées au produit OS. Bây giờ chúng ta sẽ xem bảng so sánh sản phẩm cũ và sản phẩm mới và để xem chúng ta đã củng cố sản phẩm mới như thế nào. Nous utilisons un calcium bioactif breveté d'origine marine en provenance d'Islande. Trong sản phẩm mới chúng tôi dùng canxi là canxi hoạt tính sinh học biển từ Iceland. Le shilajit a été remplacé par du bambou riche en silice. Chiết xuất shilajit được thay thế bằng chiết xuất tre dầu chất silica. Nous avons ajouté du zinc qui permet le maintien des os. Còn thêm chúng tôi đã bổ sung kẽm mà cũng giúp cho làm xương chắc hơn. Et nous avons augmenté les dosages de toutes les vitamines. Và chúng tôi cũng tăng liều lượng của các chất khác được bao gồm trong sản phẩm. Alors, concernant le calcium aquamine. Bây giờ chúng ta sẽ nói về chất canxi được có tên thương hiệu Aquamine. Le calcium est universellement connu comme étant la base des os solides. Canxi thường được biết đến như là khối xương, khối xây dựng của xương chắc khỏe. Avec l'âge, les os deviennent plus poreux et donc plus légers et moins denses. Như chúng tôi đã nói thì với tuổi tác thì đặc biệt là sau 40 tuổi thì xương của khối lượng xương của chúng ta được giảm dần cả ở nam giới và nữ. Les os faibles montrent une perte de calcium dans la matrice minérale osseuse. Khi mà xương của chúng ta yếu thì việc đấy được hiểu nghĩa là trong xương của chúng ta có thiếu chất canxi. Aquamine, c'est un calcium bioactif breveté d'origine marine. Aquamine là canxi hoạt tính sinh học biển mà được cấp bằng sáng chế. Cet algue rouge absorbe le nutriment essentiel présent dans la mer pendant sa croissance. Chất canxi này được lấy từ chất alga đỏ. Ces algues sont récoltées en Islande conformément au procédé de récolte durable. Alga đỏ này được thu hoạch tại Iceland và nó hấp thụ các chất dinh dưỡng thiết yếu từ biển trong quá trình tăng trưởng của nó. Un apport en calcium permet de normaliser la fonction musculaire. Canxi giúp bình thường hóa chức năng cơ bắp Et de maintenir une composition minérale osseuse. và duy trì thành phần bình thường của xương. Alors, concernant la vitamine K. Còn bây giờ chúng ta sẽ nói về vitamin K. La vitamine K est vitale pour la construction osseuse. Vitamin K là rất quan trọng cho việc xây dựng xương. Mình có thể nói là quan trọng cho cuộc sống của chúng ta, cho khả năng xương của chúng ta. Elle permet de diriger le calcium vers les os plutôt que vers les artères. Chính vitamin K hướng canxi vào xương thay vì vào động mạch. Une supplémentation quotidienne en vitamine K est efficace pour contrôler le taux de calcium. Việc bổ sung vitamin K hàng ngày là một phương pháp hiệu quả để kiểm soát mức canxi trong máu. Elle aide à promouvoir un développement osseux solide et maintenir une circulation saine. Nó giúp đẩy sự phát triển xương mạnh mẽ và duy trì sự lưu thông khỏe mạnh. Lưu thông máu khỏe mạnh.
Les études sur l'effet de la vitamine K démontrent une progression plus lente de la calcification. Với các nghiên cứu về tác dụng của vitamin K đối với sức khỏe tim mạch cho thấy là nó giảm đáng kể độ cứng động mạch và tiến triển vôi hóa chậm hơn. Alors, concernant la vitamine D. Còn bây giờ chúng ta sẽ chuyển sang vitamin D. La vitamine D facilite l'absorption du calcium par les intestins. Vitamin D3 hỗ trợ hấp thụ canxi từ ruột và vào máu, nơi nó có thể được đưa vào hoạt động. Elle peut réduire le risque de chute, la chute étant un facteur de risque de fracture. Vitamin D có thể giảm nguy cơ ngã vì ngã là một yếu tố rất nguy hiểm, yếu tố quan trọng dẫn đến gãy xương. La vitamine D est essentielle à la croissance osseuse des enfants. Vitamin không thể thiếu cho sự phát triển của xương của trẻ em. Et enfin, quelques mots sur les autres ingrédients. Và bây giờ chúng ta sẽ nói thêm một chút về các thành phần khác trong sản phẩm. Alors, notre extrait naturel de bambou contient 75% de silice. Chiết xuất tre tự nhiên có chứa đến 75% silica. Concernant le zinc, il contribue au maintien des os normaux ainsi qu'au métabolisme acido-basique. Còn kẽm thì góp phần duy trì xương bình thường. Kẽm cũng góp phần vào bình thường chuyển hóa axit amazon. La vitamine B6 contribue au métabolisme normal des protéines. Vitamin B6 thì góp phần chuyển hóa protein bình thường. Les vitamines B9 et B12 jouent un rôle dans le processus de division cellulaire. Còn vitamin B9 và vitamin B12 có vai trò quan trọng trong quá trình phân chia tế bào và góp phần vào chức năng bình thường của hệ miễn dịch. Enfin, les vitamines B6, B9 et B12 contribuent au métabolisme normal de l'homocystéine, ce qui pourrait stimuler l'activité ostéoclastique. Vitamin B6, B9 và B12 góp phần vào chuyển hóa homocysteine bình thường, có thể kích thích osteo. Donc, pour conclure, je dirais que OS est votre allié pour chaque étape de la vie. Chúng ta có thể tổng kết bằng một câu là OS là một đồng minh của bạn ở tất cả các giai đoạn trong cuộc sống. De la construction des os jusqu'au déclin de la matrice osseuse. Bắt đầu từ giai đoạn phát triển nơi khớp xương được xây dựng đến thời kỳ mất xương sinh lý. OS va apporter les trois éléments clés que sont le calcium, la vitamine D et la vitamine K. OS bao gồm những yếu tố chính giúp cho xương của chúng ta khỏe mạnh, đó là canxi, vitamin D và vitamin K. Auxquels s'ajoutent des vitamines. Và được hỗ trợ bởi các vitamin và khoáng chất giúp xương chúng ta khỏe mạnh hơn. Le webinaire touche à sa fin. Buổi webinar của chúng ta đã đến đây là kết thúc. Merci à tous pour votre attention. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Au revoir.